Kính thưa đại chúng, hôm nay là ngày 16 tháng Chạp năm 2012. Chúng ta đang ở thiền đường Nước Tĩnh của Xóm Thường, Làng Mai trong khóa tu An Cư Kết Đông 2012-2013. Cách đây từ chừng 5-6 năm, vào năm 2007, thì thầy có tiếp một ký giả của báo Time Magazine ở tại chùa Pháp Vân ở Sài Gòn. Cô này đã từng phỏng vấn thầy mấy lần rồi. Năm đó thầy về để tổ chức những cái trai đàn chấn tế để cầu nguyện cho những người đã chết trong chiến tranh Việt Nam. Sau khi mà hoàn tất buổi phỏng vấn rồi thì cô có hỏi là thầy có cái điều gì mà thầy muốn nhắn với độc giả của tuần báo Time Magazine không? Thầy đã nói hết rồi, nhưng mà có cái điều gì thầy muốn nhắn đặc biệt trong cái dịp này hay không? Thì tôi mới thở và tôi trả lời rằng có. Và chờ đợi thì thầy nói go home and heal yourself. Hãy về nhà đi, hãy về đi và lo chữa trị cho bản thân mình. Nghĩa là đừng có làm lung tung nữa. Thì câu trả lời đó làm cho cô xúc động. Cô xúc động cho đến nỗi là cô không có viết bài phỏng vấn nữa. Cô không có viết lại những gì phỏng vấn. Cô lấy máy bay cô về Mỹ và cô lo chữa trị cho cô. Go home and take care of yourself. Đó là cái thông điệp của thầy gửi cho những người mà đọc báo của cô. Nhưng mà cô đã không có hiểu sâu những cái điều thầy nói. Cô tưởng là phải bỏ hết rồi mua vé máy bay và về Mỹ, cái đó mới gọi là go home. Thì thực cái chữ go home của thầy nó khác hơn, nó sâu hơn. Mình không cần phải mua vé máy bay đi về Hoa Kỳ hay là về Đức hay là về Ấn Độ hay là về Hà Lan thì mới gọi là go home. Tại vì theo cái giáo lý của Làng Mai, home là nó nằm ngay trong giây phút hiện tại, nó bây giờ ở đây.
Tại vì mình lâu nay mình cứ đi vòng quanh, mình đi tìm hạnh phúc. Mình nghĩ rằng mình có nhiều chuyện cần phải làm. Mà mình không có dừng lại được. Và mình không có dừng lại được, cho nên cái sự trị liệu nó không có xảy ra được. If you keep doing things and then healing is not possible. If you keep searching, looking for something, if you are always trying to do something and then the healing would not be possible. Cái ý của thầy là nó như vậy. Cái go home có nghĩa là đừng có đi tìm nữa, đừng có đi vòng quanh nữa, phải về, phải tới trong giây phút hiện tại. Và mỗi bước chân của mình trong khi thực tập và thiền đi nó đủ sức để đưa mình về nhà rồi, không cần phải ngồi dưới máy bay. Mỗi bước chân nó đưa mình về nhà. Every step brings you home to the here and now. Tại vì cái quê hương đích thực của mình, cái true home của mình là ở nơi giây phút hiện tại, bây giờ và ở đây. Và để về với cái quê hương đích thực đó thì mỗi bước chân có chánh niệm là nó khả năng đưa mình về liền lập tức, không cần phải đi mua với máy bay. Và mỗi hơi thở cũng vậy. Nếu mà mỗi hơi thở có chánh niệm trong đó thì một hơi thở vào đủ để cho mình trở về với giây phút hiện tại, trở về quê hương đích thực. Mỗi hơi thở như vậy đưa tâm trở về với thân, để cho thân tâm hợp nhất, để cho thân tâm được thiết lập trong giây phút hiện tại bây giờ và ở đây. Và mình cảm thấy rằng mình đã về, mình đã tới, mình không cần gì làm gì nữa hết. There is nothing to go, there is nothing to do, there is nowhere to go. Và chỉ trong trường hợp đó thì cái sự chữa trị mới có thể xảy ra được. Ở xã hội chúng ta bệnh, và mỗi chúng ta cũng có bệnh một phần nào đó, và mỗi chúng ta phải lo chữa trị cho mình nếu mình muốn góp phần vào sự chữa trị cho xã hội. Chắc quý vị đã nghe cái vụ thảm sát ở Newtown vừa mới xảy ra ngày hôm qua ở tại Mỹ. Có một chàng thanh niên 20 tuổi, bên ngoài ngó có vẻ hiền lành, tự nhiên nổi cơn điên, lấy súng giết mẹ và đi vào trong cái trường tiểu học ở Newtown, bắn và giết vào khoảng 26 người, trong đó có 20 em bé nhỏ xíu. Cái đó là bệnh. Và cái bệnh đó không phải là bệnh của một người, nó là bệnh của cả xã hội. Chúng ta làm sao để chữa trị? Chúng ta có rất là nhiều nhà thương, rất là nhiều bệnh viện, rất là nhiều nhà tâm lý trị liệu. Nhưng mà liệu chúng ta có thể chữa được cái chứng bệnh của thời đại hay không? Tuyệt vọng, hận thù, mất hướng đi. Tội nghiệp cho cái người trai trẻ 20 tuổi đó, không có nẻo thoát, cảm thấy không ai hiểu được mình. Nhưng vết thương trong tâm hồn quá lớn. Có thể người trai trẻ đó giết không phải là vì hận thù,
mà tại vì trong tâm hồn không có sự bình an. Làm sao mà hận thù được những em bé 7 tuổi, 8 tuổi dễ thương, hiền lành như những thiên thần như vậy được? Tại sao mà có thể đang tâm lấy cái súng mà giết hết những em bé nhỏ như vậy được? Trưa nay ăn cơm chúng ta sẽ gửi năng lượng cho các bé, nhưng mà chúng ta phải nghĩ rằng đây là bệnh, chứng bệnh của thời đại. Và nếu chúng ta muốn chữa trị cho xã hội của chúng ta thì chúng ta phải biết chữa trị cho cái bản thân của chính mình trước. Mà theo cái pháp môn mà mình đã học đây á, sự chữa trị sẽ không xảy ra được nếu chúng ta không có dừng lại được, nếu chúng ta không có tìm về được với quê hương đích thực của mình. Mà quê hương đích thực của mình là ở Hải đảo Từ Thân. Về tới thì không còn đi quanh nữa, và mình có cơ hội chăm sóc và chữa trị bản thân của mình, trong đó có thân thể, hình hài của mình và tâm hồn của mình có những vết thương đã để lại từ những cái kiếp trước, tức là từ những cái thế hệ trước của cha ông. Khi mà chúng ta làm những cái động tác chánh niệm đưa tay lên, mà nếu chúng ta quả thực đang có mặt trong giây phút hiện tại, thì chúng ta thấy rằng đây không phải là cử động để nhằm đem tới một cái sức khỏe nào đó. Và chúng ta thấy rằng trong khi chúng ta đưa hai tay lên thì cha, mẹ, ông, bà, tổ tiên chúng ta, con cháu chúng ta đều đưa hai tay lên hết. Chúng ta thấy không, chúng ta không có một cái ta riêng biệt, không phải là có một cái ta nó đưa tay lên, mà trong khi chúng ta đưa hai tay lên thì tất cả tổ tiên, ông bà, cha mẹ và con cháu của chúng ta, dầu nó chưa có biểu hiện thì cũng đưa tay lên với chúng ta hết. Mà nếu chúng ta đưa hai tay lên như vậy mà có niềm vui, có giác ngộ, có hạnh phúc, thấy rằng có một hình hài là chuyện hết sức là mầu nhiệm, và đưa được hai tay lên như vậy là một cái mầu nhiệm vô cùng, và mình cảm thấy được cái niềm vui, được cái mầu nhiệm sự sống. Thì trong đó tất cả tổ tiên, bạn bè, cha mẹ, con cháu chúng ta đều có cái niềm vui tiếp xúc được với sự sống mầu nhiệm. Mà chúng ta chỉ có thể đưa tay lên được như vậy khi mà chúng ta trở về được với giây phút hiện tại. Chúng ta đưa tay như vậy không phải là để cho có một cái sức khỏe trong tương lai, mà để cho có một cái niềm vui, cái sự buông thư. Tại vì khi đưa tay như vậy là chúng ta đã về và đã tới. Ở Việt Nam có ít nhất là 2 thầy dạy về thiền. Thầy Thánh Từ thì dạy biết vọng không theo, còn thầy Nhất Hạnh thì dạy đã về đã tới. Và đã về đã tới là một cái thực tập của mình. Trong mỗi hơi thở, trong mỗi bước chân đều phải về, đều phải tới. Trong khi đánh răng, trong khi súc miệng, trong khi đi tiểu là phải về, phải tới. Không có được làm gấp gáp, phải tìm thấy niềm vui trong những việc đó. Khi anh chạy răng, anh phải chạy như thế nào mà anh có niềm vui. Anh đang sống trong giây phút hiện tại, không phải là làm cho mau xong để đi làm chuyện khác. Đó là sự thực tập. Khi anh đi tiểu cũng vậy, đi tiểu là một hạnh phúc rất là lớn. Đi cầu cũng vậy, tại sao anh phải gấp gáp làm cho xong? Và trong khi anh đi ra thiền đường cũng vậy, anh đâu có cần gấp gáp để đi ra thiền đường. Ra thiền đường thì cũng ngồi, cũng thở chứ có gì đâu. Thì mỗi bước chân đi ra thiền đường đã là thiền đường rồi. Và đó là pháp môn của chúng ta. Mà đừng nói rằng tôi không làm được. Cái chuyện đó làm sao không làm được? Chuyện đó rất là dễ. Không những nó dễ, mà nó đem lại cái niềm vui lập tức. Thành khi mình bước một bước chân mà mình về được, mình tới được trong giây phút hiện tại, mình tiếp xúc được với mầu nhiệm của cơ thể, của sự sống,
mình không còn có cái năng lượng thúc đẩy mình đi vòng vòng, phải bỏ giây phút hiện tại để đi tìm hạnh phúc trong tương lai, thì cái lúc đó nó có một sự buông thư. Và với sự buông thư đó, với sự an trú trong giây phút hiện tại đó, thì cái sự chữa trị, cái gerison, cái healing nó xảy ra liền lập tức. Cái sự chữa trị đó, cái healing nó xảy ra trong mỗi giây phút của đời sống hàng ngày. Every minute, every second is healing, every breath is healing, every step is healing. Và cái đó mới là going home, chứ không phải là mua máy bay lên trên ngồi trên đây thì mới về được. Dầu anh mua vé máy bay, anh đợi 10 đồng hồ trên máy bay, anh lái, anh tới phi trường, anh thuê xe taxi về nhà, anh vô trong phòng anh đóng cửa lại, anh nằm xuống, chưa chắc anh đã về nhà được. Có thể anh nói home sweet home, rồi trong vài ngày thì anh thấy không phải sweet home nữa, anh muốn đi nữa. Anh chưa có quê hương, anh chưa có nhà, tại vì anh không biết thực tập theo lời Bụt dạy là quê hương của mình, nhà của mình nó nằm ngay ở trong cái hải đảo tự thân, mình phải về được. Cho nên cô ký giả đó đã hiểu thầy, nhưng mà hiểu chưa sâu. Bởi vậy cho nên sau buổi phỏng vấn đó, cô về, cô không viết bài đó, cô về cô mua vé máy bay, cô về Mỹ liền lập tức. Và không biết là cô có chữa trị được cho cô hay không, nếu cô không có biết true home là cái gì. Hôm qua ở dưới Sơn Hà thầy đã viết go home and heal. Và chữ home này không có nghĩa là nhà của mình ở bên Mỹ, hay là ở bên Đức, hay là ở bên Thái Lan. Nhà của mình là bây giờ và ở đây. Biết home, here and now. Và cái đó là sự thực tập chánh niệm. Để khi mà anh lái xe thì anh cũng không lái xe gấp gáp. Trong mỗi giây phút của lái xe thì anh đã tới rồi. Trong khi anh đi bộ cũng vậy. Và từ cái parking lot, bãi đỗ xe, anh đi lên trên cái văn phòng làm việc của anh, thì mỗi bước chân là quê hương, là nhà, là home. Và như vậy thì mỗi bước chân, mỗi hơi thở đều có công năng chữa trị hết. Thì cái giáo lý về đã về đã tới, và tại Làng Mai mình đã có trên 30 năm. Và hỏi, nếu có ai hỏi ở Làng Mai mình học cái gì, mình thực tập cái gì, thì quý vị có thể nói một cách đơn giản, ở Làng Mai chúng tôi chỉ học có một cái là đã về và đã tới. Và cái này không phải là lý thuyết, cái này là nếp sống. Và có những người trong chúng ta đã chứng được cái quả đã về và đã tới. Khi mình nhìn họ đi, họ đứng, họ ngồi, họ cho mình biết người này đã về, đã tới. Có an lạc, có sự bản ý ở trong giây phút hiện tại, không có còn muốn đi tìm gì nữa, không có muốn đi vòng quanh nữa. Thì cái quả vị mà chúng ta có thể chứng ngộ được là quả vị đã về đã tới, mà không có nói dối được. Hay mình chưa về chưa tới, người ta nhìn ta biết liền lập tức. Nếu mình đã về đã tới, đã an trú được trong quả vị đó, thì mình thấy người đó có cái bình an, có cái hạnh phúc, có cái fulfillment, có cái mãn ý, có cái plenitude. Và người đó là một người đang được chữa trị, đã được chữa trị. Thì quý vị đừng có cần phải học cho gì, cho nhiều. Chỉ cần học được hai chữ đó thôi, đã về, đã tới. Nó làm cho được. Và không phải là làm cho được rồi mới có hạnh phúc, là trong khi làm nó đã có hạnh phúc rồi. Mỗi bước chân, mỗi hơi thở đều có hạnh phúc hết. Rửa rau có hạnh phúc,
sắc cà rốt có hạnh phúc, chui cầu tiêu cũng có hạnh phúc nữa, là tại vì mình thấy tất cả đều là màu nhiệm. Ở trong thiền là như vậy, màu nhiệm thay. Đi đốn củi, đi gánh nước, nấu cơm cho chúng, màu nhiệm nó nằm ở những cái thông thường như vậy. Mình có tự do, mình đã về đã tới, cho nên sự chữa trị nó trở thành một cái thực tại trong từng giây phút. Cho nên nếu chúng ta không cảm thấy có bình an ở trong cơ thể, không cảm thấy có đủ bình an trong tâm hồn, và chúng ta phải thực tập pháp môn này. Pháp môn này nó đủ đơn giản để chúng ta học, và chúng ta có một tăng thân để yểm trợ chúng ta. Tại vì các bạn ta, nam cũng như nữ, lớn cũng như trẻ, đều đang thực tập, đã về đã tới để có an lạc hạnh phúc trong giây phút hiện tại. Có những người đã thành đạt, mình nhìn vào họ mình thấy, rồi mình có niềm tin, mình cũng sẽ làm được cho họ. Và nếu quý vị thực tập 3 ngày cho hết lòng, thì quý vị đã thấy có một sự thay đổi. Quê hương trong từng bước chân, quê hương trong từng hơi thở, sự chữa trị trong từng bước chân, sự chữa trị trong từng hơi thở. Chúng ta làm cho chúng ta làm cho gia đình chúng ta làm cho những em bé vừa mới bị thảm sát ngày hôm kia ở Connecticut. Tại vì những em bé đó là ai? Những em bé đó là con của mình, là cháu của mình, là mình. Xã hội này đang bị bệnh, và chúng ta, người nào ít nhiều cũng có bệnh. Vì vậy chúng ta phải là chữa trị cho chúng ta. Mà muốn chữa trị là phải theo cái pháp môn đã về và đã tới. Anh là người Phật tử, anh thực tập như vậy. Anh không phải là người Phật tử, anh cũng phải thực tập như vậy. Nếu không, anh cứ tiếp tục đi vòng quanh, tìm kiếm, và không bao giờ anh có thể chữa trị được cho anh. Làm sao anh chữa trị được cho thế giới, cho xã hội?